Nacha 2 lập thành tích khủng, khán giả quốc tế lo ngại cho Avatar 3. Khán giả lo rằng Avatar 3 sẽ mất vị trí quán quân phòng vé năm nay vào tay Nacha 2. Sau 18 ngày công chiếu, Nacha 2, Ma Đồng Náo Hải đã tạo nên một cơn sốt lớn trên màn ảnh khi thu về 11 tỷ tệ, khoảng 38.500 tỷ đồng, tương đương với 1,52 tỷ USD và tạm thời đang là bộ phim có doanh thu cao nhất thế giới trong năm 2025. Không chỉ gây bão tại thị trường Trung Quốc mà truyền thông và khán giả quốc tế cũng rất quan tâm đến thành tích của Nacha 2. Hiện tại, bom tấn hoạt hình của Trung Quốc cũng đang được dự đoán sẽ có tổng doanh thu vượt mức 2 tỷ USD, khoảng 50.800 tỷ đồng, và nhiều khả năng lọt vào top 5 những phim cá kiếm nhất trong lịch sử điện ảnh thế giới. Bên cạnh đó, netizen quốc tế cũng khá lo ngại cho tình hình của Avatar 3, Fallen Art, dự kiến phát hành tháng 12 năm 2025, và cho rằng bộ phim này có lẽ sẽ mất đi vị trí quán quân doanh thu năm nay vào tay của Nacha 2. Nếu thành tích của Avatar 3 không được như hai phần trước đó thì đây hẳn sẽ là lần đầu tiên trong 30 năm qua, phim của đạo diễn James Cameron không thể trở thành tác phẩm có doanh thu cao nhất năm. Quan trọng hơn, Nacha 2 vẫn đang giữ phong độ ổn định với doanh thu 400 đến 500 triệu tệ, khoảng 1.400 đến 1.750 tỷ đồng vào ngày thường, và con số sẽ tăng vọt đến 600 đến 700 triệu tệ, khoảng 2.100 đến 2.450 tỷ đồng tại thị trường nội địa vào cuối tuần. Chỉ cần giữ được mức thu này thêm một thời gian, cộng thêm doanh thu tại thị trường nước ngoài thì việc cậu bé 3 tuổi của Trung Quốc bước vào hàng ngũ phim 2 tỷ USD là điều hoàn toàn có thể thực hiện. Theo Chan Sohu thì Nacha 2 có thể đạt doanh thu trên mức 2 tỷ USD và vượt qua được Avatar 3 không cũng chẳng phải điều quá quan trọng nữa. Đối với Trung Quốc, Nacha 2 không chỉ là hiện tượng nhất thời, mà còn là điểm sáng của điện ảnh và trở thành dự án duy nhất của châu Á có thể lọt top những phim có doanh thu cao nhất thế giới. Bên cạnh đó, thành công của Nacha 2 cũng tạo ra một bước tiến quan trọng cho Trung Quốc trong việc sản xuất phim hoạt hình nói riêng và các tác phẩm điện ảnh nói chung. Ngoài ra, cục diện suy tàn hiện nay của điện ảnh Trung Quốc có thể được khắc phục sau Nacha 2, và khán giả cũng đặt niềm tin hơn vào các dự án phim trong tương lai của đất nước tỷ dân này. Như đã nói ở trên, Nacha 2 không phải là một bộ phim mang tính hiện tượng nhất thời được khán giả tại Trung Quốc và quốc tế đu theo trend. Để có được thành công như hiện tại thì công sức của đơn vị sản xuất, đạo diễn và các nhân viên là rất lớn. Được biết, đạo diễn Sủi Cảo đã dành hơn 5 năm để tạo nên Nacha 2 hoàn hảo như vậy. Anh kỳ công xây dựng một kịch bản hài hước, cảm động nhưng cũng không kém phần ý nghĩa và hướng tới khán giả ở mọi lứa tuổi chứ không chỉ đơn thuần là trẻ em. Ngoài ra, phần hiệu ứng đặc biệt cũng được làm rất tỉ mỉ và chỉn chu để tạo ra cảm giác chân thực nhất có thể. Cuối cùng, 600 triệu tệ, khoảng 2.100 tỷ đồng, tiền đầu tư để hoàn thành Nacha 2 cũng đã không uổng phí. Với thành công của Nacha 2, đơn vị sản xuất phim cùng đạo diễn Sủi Cảo xác nhận sẽ có thêm phần 3, nhưng thời gian lên sóng cụ thể vẫn chưa được công bố. Đạo diễn 8X chia sẻ, có lẽ phần 3 của series phim hoạt hình đình đám này sẽ không thể đạt được thành tích vô tiền khoáng hậu như phần 2, nhưng anh vẫn cố gắng để tạo ra một bộ phim chất lượng nhất có thể. Khán giả cũng tin tưởng vào một đạo diễn có tâm và có tầm như Sủi Cảo thì Nacha 3 sẽ là bộ phim xuất sắc và tiếp tục tạo nên cơn sốt trên màn ảnh lần nữa.